sáng cầu an, con quỳ lại Phật chứng minh hay hàng Phật tử tùng kính cầu nguyện. Cầu cho thi chủ hiền tiền nội gia quyến thuộc bình yên điệu hoàng. Thọ trường hưởng phước nhàn ca, phổ môn kinh tùng tâm nhã thanh thơi. Quan Âm phò hộ vui chơi, mười hai câu nguyện độ đời nên danh. Thiện nam tín nữ lòng thành, ăn chay niệm Phật làm lành dây gian. Quan Âm xem xét thế gian, được người chìm nổi mười phương phiêu trầm. Mau mau niệm Phật Quan Âm, tai qua nạn khỏi định tâm sáng loà. Điên cơn lửa cháy đốt ta, niệm danh Bồ Tát hóa ra sen vàng. Gió đông đi biển chìm thuyền, niệm danh Bồ Tát sông tan hết liền. Tà ma quỷ bao cùng điên, niệm danh Bồ Tát mạnh liền khôn ngoan. Dạo rừng cột rắn đinh ngang, niệm danh Bồ Tát nó càng chạy xa. Tội tù ngục tôi khảo ca, Quan Âm tưởng niệm thả ra nhẹ nhàng. Bị tù bị em mê mang, Quan Âm niệm niệm dây gian tình bình. Quan Âm thọ kia làm tinh, tùy duyên thuyết pháp độ mình hết nay. Nương theo Bồ Tát trở về, thấy mình ngồi gốc Bồ Đề giống hình. Tay cầm bầu nước tịnh bình, tay cầm nhành liễu quang minh thân vàng. Cam lồ rưỡi khắp thế gian, tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Quan Âm cứu hết tai nạn, đổ đời an lạc mười phương thái bình. Quan Âm điểm đạo độ mình, Quan Âm Bồ Tát chứng minh độ đời. Sám cầu siêu trên bảo tòa, khói hương nghi ngút tâm lòng thành nhiệt biết. Từ đây mây lành năm sắc phủ dây, chở che nhân loại lâm thái quan hồn. Dần biết chữ tự quy sanh ký, người trần ai ai dễ sống lâu. Nhưng vì nghĩa nặng ân sâu, thương tình đồng loại với nhau một dòng. Bất cứ là kẻ Âu người Á, dân gia nào cũng loại sanh linh. Đạn rơi súng nổ thình lình, nợ đem toàn thể tan tành thịt trương. Đệ tử tôi hết lòng cầu khẩn, xin Phật từ cứu độ vong linh. Ngưỡng nhờ lượng thánh cao minh, xoát trường đói tượng phụ sanh khốn nàng. Sanh bất hạnh nhầm thời mạt pháp, mà chịu trăm bề khốn khổ xiết bao. Sống thời giấc giả lao đao thoát, không toàn thể thấy giáo tử thần. Bom rơi xuống tan tương nát tịch, đàn bay ngang phách lạc hồn kinh.
sẵn lòng khấn giải đinh ninh hồn nương mấy bạc linh đinh cõi ngoài. Xin kiếp đến quy tâm bảo nước nhành dưỡng rửa sạch lòng trần. Gọi nhân đức Phật thâm ân bao nhiêu tội chương cũng lần đặng tiêu. Giả chi tiết cúi đầu bế ngọc. Chi ân cần siêu độ giống linh trời cao bể rộng mênh mông bao la vạn tượng hồn linh an nhàn. Nay hết lúc lầm than khổ sở kiếp trở về cực lạc Tây Phương. Ta nay hưởng phước lạc ban tiểu diệu cực điểm ngày càng thanh thơi. Xin nhắc nhở ai ơi nghe lấy. Ráng gìn lòng giữ vững đạo tâm đức nhưng màu nhiễm quyền tâm mặc dù sanh tử thân tâm lẽ thường. Kiếp nhân sinh là đường tạo hóa, nẻo luân hồi khứ khứ lai lai. Hữu tình hữu hoại đổi thay, sắc không không sắc mới hay vô thường. Dẫu tài sắc trăm năm cũng thế, kiếp phù sanh hóa dễ sống lâu. Dung hồn ơi hỡi lo âu đáng lo tinh tệ ngõ hậu siêu tăng. Sáng cầu siêu xây mặt đến Tây Phương cực lạc lại đức thầy tiếp bạc chúng sanh. Mong thầy thương đến dòng linh đổ về cực lạc nên danh sen vàng. Ví dầu dòng lắm nghiệp quang nhờ ơn đức Phật thoát nàng đổ sanh. Bởi hồn nghiệp trong phước kinh chướng đầy quế mầm phạm tình tối tâm. Chết đi sống lại xoay dần ở trong nhà lửa lắm lần đổi thay. Chấp thân chấp ngã thiệt dài tham sân si mũi hằng ngày chẳng lơi. Sát sanh hại vật giết người tà dâm trộm cắp lời sai rượu phiền. Dèm phá theo vật đau điên kêu căng tật đó lại thêm kiến tà khinh khí tam bảo người ta. Lợn thầy cãi mẹ nghịch cha bất bình dẫn thân vào trong lời danh tạo nhân kết quả gây thành quan gia. Nay dầu hồng có sức ra nghiệp nào bao nấy chịu qua cực hình này tôi phát nguyện chí thành. Trước ngôi tam bảo gieo bền lòng nay mở gan trái giả to bài hết lòng sạm mối hỗn lại nhờ nương. Nguyện hồn dạy hết quan ương từ đời kiếp trước không lượng đến nay. Hết cơn mê tối dài ngày sần si cũng giúp nhớ lời dạy khuyên tình thanh ba nghiệp thuần nhiên. Nước cam lồ say sạch liền còn đâu ví dầu tội nghiệp chất đầu. Nguồn ân đệ ai thảm sầu cạn không ngượng trong đức Phật bao dung tội mòn nghiệp hết thoát dầm khổ ba. Nguyện cầu từ phụ Di Đà đem lòng quảng đại đổ mà hồn lên. Hồn đà dứt hết nghiệp duyên phát ra chánh niệm tính chiến vững vàng. Hồn quần giác tánh rõ ràng
Thấy Di Đà Phật hào quang rạng mình, cầu hồn sắc tướng quang minh. Thấy Di Đà Phật tâm tình vui an, nguyện hồn về cảnh lạc ban. Thấy Di Đà Phật tòa giảng nói kinh, hào quang Phật chiếu tâm minh, tay vàng rờ đánh nước lành thanh lương. Tâm linh mầu nhiễm tỏ tường, mau nghe chánh pháp dứt đường cần lao. Tòa sen rực rỡ trong ao, đỏ vàng xanh trắng tung hào quang ra. Hồn ngồi chiếm chế xem qua, Phật cùng Bồ Tát hằng hà nhóm đông. Hồn nghe pháp nhiễm tỏ lòng, chứng vô sanh nhân chân tâm thường thiền. Chỉ trong giây phút thành viên, tâm tam thần tư tri tâm thiên. Nhớ hoài sáu thông năm mắt hiện lai, bao nhiêu công đức đủ đầy uyên khuyên. Hồn về cõi Phật ở yên, cũng nên để bước độ duyên ta bàn. Thần thông biên hóa phân ra, mười phương độ hết người mà trầm luân. Sám cầu siêu đạo tràng nghi ngục khói hương, mười phương chưa Phật xót thương muôn ngàn. Phật đại cao tột nghiêm trang, chúng con Phật tử hai hàng. Cầu siêu cầu cho giống giả nghiệp tiêu, dứt điều oan bao đủ điều phước duyên. Cầu trên chư Phật hiện tiền, đầu cho giống giả về miền lạc băng. Vì dầu dân lâm nghiệp quan, nhờ ơn chư Phật dứt đàn tử sanh. Vô thường chi phối thanh linh, làm cho người thế hồn kinh Phật tà. Mong cầu đức Phật Di Đà phóng ra, một ngọn chói loa hào quang. Trong khi tiếp dần rõ ràng, dắt hồn ra khỏi sáu đường nghiệp nhân. Quan Âm Bồ Tát hóa thân, tay cầm nhành liễu tay bưng kim đài. Theo cùng thể chi cách ngài, thay liều tiếp độ lên ngay sen vàng. Sẵn sàng bảo cái tràng phan, có mùi hương lạ có đàn ngọc tây. Có trời đứng sẵn trên mây, nghe rền tiếng nhạc đi ngay một đường. Hồn về đến cõi Tây Phương, thấy ao thất bảo giới hương ngũ phần. Lưu ly qua đất sáng ngần, nước ao bắt đất xoay dần chảy quanh. Thất công có bãi lớp thành bãi, hàng cây bao bãi dành lưới châu. Nào là ngân các kim lầu, có chim nói pháp nhiễm màu dễ nghe. Nghe rồi tỏ đạo bồ đề, bao nhiêu nghiệp chướng hồng mê hết liền. Được sanh về chính phẩm sen, nghiệp quan dứt sạch nhân duyên sẵn tròn. Di Đà thương xót độ con, con đã gặp mẹ chẳng còn lo chi. Thất tân báo vật thiếu gì, dùng cơm hương tích mặt thì áo châu. An vui giải thoát không sầu, không già không chết có đâu luân hồi. Tánh xưa nay đã tỏ rồi, gương xưa cũng đã hết rồi. Trần ô tu hành chẳng đợi kiếp mô, bỏ tà theo chánh dứt đồ quỷ ma. Hồn về cực lạc liên hoa, Phật
cùng Bồ Tát hằng hà quá đông. Hồn nghe Pháp nhiệm to lòng ngộ, luôn sao Pháp thần thông nhớ hoài. Lòng trong trí sáng ai ai, phước duyên công đức phép tài tự nhiên. Hồn về cực lạc ở yên sau, rồi trở lại qua duyên ta bà. Thần thông biến hóa hiện ra, mười phương cứu độ trẻ già vạn sanh. Nguyện hồn về cõi lạc thành, hoa sen chinh phẩm nêu danh, tỏ tường trọn lành hướng canh Tây Phương. Tội tiêu nghiệp dứt kiết tường thanh lương, Di Đà giáo chủ Tây Phương đổ vong hồn đắng lên đường lạc ban. Sám Phật cầu cúi đầu làm lễ Tây Phương cha lành bung bể dẫn đường cho con. Một lòng gìn giữ vuông tròn sanh xia nghiệp chướng nay con nguyện trường. Rèn lòng kinh kệ sớm trưa nguyện con ra cõi nắng mưa cõi trần. Ngưỡng cầu đức Phật thi ân đôi thương đệ tử trong tầng sớm lên nay con trai với dự bền. Nguyện về cực lạc làm nên độ người. Tự đời vô thị mấy mười bởi chừng mấy mũi lánh mười diệt nhân. Muôn công đức Phật điểm đơn thọ truyền để tự dứt cơn não phiền. Bền lòng tới chúng tây thiên cầu về cực lạc thánh liên đời đời. Quyết lòng mỏi mệt chẳng rời giữ gìn đạo đức việc đời bỏ đi. Quy sinh Phật tổ từ bi, dắt nhiều con trẻ liên kỳ thắng qua, bởi vì mấy mùi say ngoan. Quên trong chân tâm giàu ra luân hồi, quyết lòng học tập cao dồi. Nguyện làm nên đạo đền bội bốn ơn, giúp lòng niệm Phật chẳng sờn về nơi tịnh độ chỉ đàn làm nên. Con nay tình nguyện sống lên, cuối dẻo năm dốc giả bền thiết tha ngưỡng cầu đức Phật Di Đà dắt nhiều đệ tử vượt qua cõi trần. Tự dài khuya sớm ân cần chướng dày thế giúp lánh lăn đường xưa. Cho dầu nghiệp cũ dây dưa, nguyện con ra cõi nắng mưa cõi đời, thấy con nên Phật mới thôi. Cứu dẫn đọa lạc mới hồi tình ban, nguyện lên chinh phẩm sen vàng đổ loài mọt mãi muôn ngàn thánh thơi. Như con gần có qua đời, nguyện cầu Phật tổ tới nơi tiếp về. Ở trong ba cõi đám mây, lộn vào nhiều kiếp chớ hề thở than, ngưỡng trong đức Phật mở mang. Đôi thương đệ tử muôn ngàn xuống lên, nguyện về cực lạc vững bền. Liên hoa phụ mẫu cõi trên thanh nhàn. Sám niệm Phật một lòng giữ niệm Di Đà hồng danh sao chữ thật là rất cao. Năng từ tâm vạn trần lao người đời nên sớm hồi đầu mới hay. Khuyên ai xin chớ mây sai tình tâm niệm Phật việc gì cũng an. Niệm Phật
tội nghiệp tiêu tan, muôn tay ngàn quả không mang vào mình, niệm Phật mở trí cao minh. Bao nhiêu hồn chúng chẳng sinh vào lòng, niệm Phật cứu đẳng tổ tâm khỏi nơi biển khổ thoát dòng sông mê. Niệm Phật thân tập đề về một nhà sum họp chẳng hề ghét nhau, niệm Phật khỏi khổ khỏi đau. Bao nhiêu tật bệnh mau mau hết liền, niệm Phật có phước có duyên. Tấn tài tấn lợi bình yên cửa nhà, niệm Phật trừ đắng tà ma. Yêu tinh quỷ quay lánh xa ngàn trùng, niệm Phật năng khử độc trùng, các loài ác thu quá hung làm hiền. Niệm Phật hết khùng hết điên, có gương trí huệ có đàng hoàng minh. Niệm Phật khỏi sự bất bình, sự người chẳng nhớ, sự tình chẳng ưa. Niệm Phật cứu số lòng đông, có nọ cơm ấm máu thung dung mạng đời. Niệm Phật cảm động khắp nơi, ai ai cũng mến, người người đều thương. Niệm Phật sanh giả hiền lương, từ bi thì có bao cường thì không. Niệm Phật trời cũng thương lòng, thường thường ủng hộ cả trăm đêm ngày. Niệm Phật thần cũng kính vì thường hay trở niệm trong khi đứng ngồi. Niệm Phật lòng chẳng bồi hồi, như cây không gió nhánh chồi chẳng rung. Niệm Phật khỏi sự hãi hùng, gian tà đạo tặc chẳng chung tới nhà. Niệm Phật giấc ngủ an hòa, chiêm bao không có niệm ta đều không. Niệm Phật quan trái trả trong, nở trần kiếp trước hết mong hết đòi. Niệm Phật tâm diệt tâm xuôi, dầu sanh dầu tử cùng vui tấm lòng. Niệm Phật hết sự đeo bầm, chẳng ham tài lợi bỏ dòng công danh. Niệm Phật huế nhiễm chẳng sanh, cây gương tâm tánh như dành trăng thu. Niệm Phật lòng có sợ cầu, muốn tu thời đặng dễ đâu sai lầm. Niệm Phật quần đặng chân tâm, bao nhiêu nghiệp cảm tiêu trầm biển khơi. Niệm Phật chắc sống trọn đời, khỏi dòng nước lửa khỏi nơi hung tàn. Niệm Phật thân thể bình an, khỏi dương nách nạn chết quán trên đời. Niệm Phật bổ đức các nơi, phá tan địa ngục ra đời ma quân. Niệm Phật Phật phóng hào quang, các ông quá Phật ngồi ngang trên đầu. Niệm Phật Phật chẳng bỏ đâu, niệm đâu Phật đó phải cầu chi xa. Niệm Phật chắc Phật được ta, Tây Phương đã sẵn một tòa bông sen. Niệm Phật phải niệm cho chuyên, thì bông sen hay mới liền tốt tươi. Niệm Phật niệm niệm không rời, tinh thần đã sớm vào chơi liên trì. Niệm Phật lơ lao ít chi, sen kia khô heo có mà tốt tươi. Niệm Phật cần phải kính thành, giữ cho thanh tịnh trong mình lục căn. Niệm Phật như nước giới trăng, nước trong trăng tỏ, nước nhân trăng lờ. Niệm Phật có lắm quyền cơ, miệng đừng đem giả nghi ngờ là xong. Niệm Phật giữ một tấm lòng, Di Đà quái đức minh mong biển trời.
Đức Phật biến qua khắp nơi, cứu người cứu giúp những người trầm luân, chỉ tâm niệm Phật tinh cần, lầm chung hậu nhật trọn phần giảng sanh. Sám đại từ mười phương cõi Phật hằng xa, pháp môn thứ nhất Di Đà lớn khai. Cảm quay đức Phật cao dày hoa sen, chính phẩm độ nay phàm tình, con tin có Phật gửi mình, một bài lính giữ theo lành mà thôi. Phước lành bằng chút mãi trời, gắng làm cho trọn lòng tôi không rời, nguyện đồng niệm Phật mỗi người. Cầu trước cảm ứng theo thời hiện ra, mạng duyên thấy Phật Di Đà Tây Phương, trói rạng sáng lòa mắt tôi. Kẻ nghe người thấy tiếc nuối, rủ nhau tin tưởng lần hội tu theo. Có đường sanh tử các điều ý, như Phật giải dắt nhiều chúng sanh. Dứt lòng phiền não mê tịnh, không lường pháp nhiễm nguyện hành học tu, thể nguyện độ hết phàm phu. Đều nên đạo Phật ngao vua đầu đời, lòng này chẳng dám lòng khơi hư, không mòn hết nguyện con hoài. Nguyện cho cây cỏ đá chay, bò bay mấy cửa các loài thung dung, một là nguyện Phật thần thông chứng minh, để tự thành công lâu dài. Hay là nguyện lại Như Lai, cầu cho già trẻ gái trai làm lành. Ba là phát nguyện chí thành, cung dường tam bảo tử sanh cõi nàng. Bốn là nguyện giúp nghiệp quan, vượt qua biển khổ ba đường thoát qua. Năm là nguyện học thiền na bạn lành, nương cậy thầy tà lánh xa. Sáu là nguyện Phật nói ra, xoay dần chân pháp khắp tòa đặng nghe. Bảy là nguyện Phật chở che, ở lâu dạy bảo người nghe tỏ lòng. Tám là nguyện bạn ở chung, những lời Phật dạy học cùng với nhau. Chính là nguyện trước nhớ sau, thuận theo thế tục dám đâu trái lời. Mười là nguyện khắp trong đời, quay mình bước tới thẳng dời lạc đan. Tôn sư diễn nghĩa ít hàng, cầu cho ba tấm Tây Phương mau về. Sám từ dân một lòng mỏi mệt, không nài cầu về cất lạc ngồi đại liên hoa. Cha lành dũng thiệt Di Đà xoay, hào quán tỉnh chói lòa thân con. Thầm sâu ơn Phật hằng còn, con nay chánh niệm lòng son một bề. Nguyện làm nên đạo Bồ Đề, chuyên lòng niệm Phật cầu về Tây Phương. Phật đưa lời thể tỏ tường, 48 nguyện dẫn đường chúng sanh. Thế rằng ai phát lòng lành, nước ta bao vật để dành các ngươi. Thiện nam tinh nữ mỗi người, chỉ thành tượng Phật niệm mười tiếng ra. Ta không rước ở nước ta, thể không làm Phật chắc là không sai.
Bởi vì tin tưởng Như Lai, có duyên tưởng Phật sống dài vô cùng, lời Thầy biển rộng mênh mông. Nhờ ơn Đức Phật thoát dòng trần lao, tội mòn như đá mài dao. Phước lành thêm lớn càng cao càng dày, cầu cho con phát biết ngày, biết vợ, biết khắc, biết rài tâm linh. Cầu con tội khổ cõi mình, lòng không chiêu mến chuyện tình thế gian. Cầu con thân thức nhẹ nhàng, hình như thiền đến họ bàn thuở xưa. Đại vàng tay Phật bưng chờ, các ông Bồ Tát bây giờ đứng trong. Rước con thiệt đã nên đồng, nội trong di phúc thái đồng, về Tây xem trong cõi Phật tốt thay, hoa sen đua nở tánh nay sạch trần. Hồi này thấy Phật chân thân, đặng nghe Pháp nhiệm tâm thần sáng trưng. Quyết tu độ chúng phàm dân, đủ lời thầy nguyện Phật thân đồng dài, Phật thầy chắc thiệt không sai. Cầu về tinh độ ai ai tin lòng, cầu về tinh độ một nhà hoa sen, chính phẩm là cha mẹ mình. Qua nở rồi biết tánh linh, các ông Bồ Tát bản lành với ta. Sám thập phương, mười phương chư Phật ba đời, Di Đà bực nhất chẳng rời quần sanh. Xen vàng chinh phẩm sẵn dành, hoài linh đức ta đã đành vô biên. Nay con dưng tâm lầm thiền, quy với Phật sắm liền tội căn. Phước lành con có chi chăng, ít nhiều quyết cũng nguyện rằng về Tây. Nguyện cùng với bạn tu đây, tùy thời cảm ứng hiện nay đêm lành. Biết giờ biết cách rõ rành, lâm chung tản mặt cảnh lành Tây Phương. Hay nghe chánh niệm hơn thường, vạn sanh lạc quốc động nương hoa vàng, hoa nở thấy Phật rõ ràng. Thoát dòng sanh tử độ an muôn loài, phiền não vô biên phải dứt trừ, pháp môn tu học chẳng còn dư. Chúng sanh nguyện độ bờ kia, đến Phật đạo cùng nhau chứng trí như. Hư không cõi nọ dấu cùng nguyện, trên còn mãi chẳng cùng chẳng thiên. Không tình cũng có đồng nguyện, trí màu của Phật đồng duyên đồng thành. Nay con lại nguyện tu hành, phổ huyền nguyện lớn sẵn dành mười môn. Một là nguyện lại Thế Tôn, nguyện thân trước Phật hết lòng kính tinh. Hai khen Phật đức rộng thinh, lời hay tiếng tốt tận tình ngợi ca. Ba thời sấm đủ hương hoa, càng ban bảo cái dân ra cúng dường. Bổn vì mê chấp lầm đường, tham sân nghiệp chướng con phượng sấm luôn. Năm suy công đức vàng muôn, của phàm của thánh con đồng vui ưa. Sau khi Phật chứng thượng thừa, pháp màu con tỉnh đã vừa truyền trao. Bởi lòng chẳng túc lãng sao, cầu xin chư Phật chớ vào vô dư. Tâm thường tu học đại thừa, bao giờ bằng Phật mới vừa lòng con. Kính thầy chẳng dám mỏi mòn, dắt diều muôn loại điều tròn. Pháp thân mười đem tất cả trong quân, mọi loài cùng hướng khắp trong cùng vui.
mười điều nguyện lớn nguyện rồi, nguyện về cực lạc nguyện ngồi thọ sen. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát. Nam mô sám văn hội thượng Phật Bồ Tát Ma Tát. Sám cầu an, con quỳ lại Phật chứng minh, hai hàng Phật tử tùng kinh cầu nguyện. Cầu cho thi chủ hiền tiền, nội gia quyến thuộc bình yên điệu hoàng. Thọ trường hưởng phước nhàn ca, phổ môn kinh tùng trong nhà thanh thơi. Quang âm phò hộ vui chơi, mười hai câu nguyện độ đời nên danh. Thiện nam tín nữ lòng thành, ăn chay niệm Phật làm lành dây gian. Quan âm xem xét thế gian, được người chìm nổi mười phương phiêu trầm. Mau mau niệm Phật Quan Âm, tai qua nạn khỏi định tâm sáng loà. Đường sơn lửa cháy đốt ta, niệm danh Bồ Tát hóa ra sen vàng. Gió đông đi biển chìm thuyền, niệm danh Bồ Tát sông tan hết liền. Tà ma quỷ bao khùng điên, niệm danh Bồ Tát mạnh liền khôn ngoan. Dạo rừng cột rắn linh ngang, niệm danh Bồ Tát nó càng chạy xa. Tôi tù ngục tôi khảo tra, Quan Âm tưởng niệm tả ra nhẹ nhàng, bị tù bị em mê mang. Quan Âm niệm niệm dây gian, tình bình Quan Âm thọ kia làm tinh, tùy duyên thuyết pháp độ mình hết nay. Nương theo Bồ Tát trở về, thấy mình ngồi gốc Bồ Đề giống linh, tay cầm bầu nước tịnh bình. Tay cầm nhành liễu quang minh, thân vàng cam lồ rưỡi khắp thế gian, tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Quan Âm cứu hết tai nạn, đổ đời an lạc mười phương thái bình. Quan Âm điểm đạo độ mình, Quan Âm Bồ Tát chứng minh độ đời. Sám cầu siêu, trên bảo tòa khói hương nghi ngút, tấm lòng thành nhiệt quyết từ đây. Mây lành năm sắc phủ dây, chở che nhân loại lắm thái quan hồn. Dần biết chữ tự quy sanh trí, người trần ai ai dễ sống lâu. Nhưng vì nghĩa nặng ân sâu, thương tình đồng loại với nhau một dòng. Bất cứ là kẻ Âu người Á, dân gia nào cũng loại sanh linh. Đạn rơi súng nổ thình lình, nở đêm toàn thể tan thành thịt trương. Đệ tử tôi hết
lâm cầu khẩn xin Phật từ cứu độ vong linh. Ngưỡng nhờ lượng thánh cao minh, xoát thương đói tưởng phụ sanh cũng nàng. Sanh bất hạnh nhầm thời mạt pháp, mà chịu trăm bề khốn khổ xiết bao. Sống thời giấc già lao đao thác, không toàn thể thấy giáo tử thần. Bom rơi xuống tan tương nát thịt, đàn bay ngang phách lạc hồn kinh. Sẵn lòng khấn giải đinh ninh, hồn nương mấy bạc linh đinh cõi ngoài. Xin kiếp đến quy tâm bảo, nước nhằn dưỡng rửa sạch lòng trần. Gọi nhừng đức Phật thâm ân, bao nhiêu tội chương cũng lòng đặng tiêu. Giả chi thiết cúi đầu bế ngọc, chi ân cần siêu độ dâm linh. Trời cao bể rộng mênh mông, bao la vạn tượng hồn linh an nhàn. Nay hết lúc lầm than khổ sở, kiếp trở về cực lạc Tây Phương. Ta nay hưởng phước lạc ban, tiểu diệu cực điểm ngày càng thanh thơi. Xin nhắc nhở ai ơi nghe lấy, ráng dịnh lòng giữ vững đạo tâm. Đức nhân màu nhiễm quyền tâm, mặc dù sanh tử thân tâm lẽ thường. Kiếp nhân sinh là đường tạo hóa, nẻo luân hồi cứ cứ lai lai. Hữu tình hữu hoại đổi thay, sắc không không sắc mới hay vô thường. Đầu tài sắc trăm năm cũng thế, kiếp phù sanh hóa dễ sống lâu. Dung hồn ơi hỏi lo âu, đang lo tinh thể ngõ hậu siêu thân. Sám cầu siêu xây mặt đến Tây Phương cực lạc, lại đức thầy tiếp bạc chúng sanh. Mong thầy thương đến dâm linh, đổ về cực lạc nên danh sen vàng. Ví dầu dâm lâm nghiệp quan, nhờ ơn đức Phật thoát nàng độ sanh. Bởi hồn nghiệp trong phước kinh chướng đầy quế mầm, phạm tình tối tâm. Chết đi sống lại xoay dần, ở trong nhà lửa lắm lần đổi thay. Chấp thân chấp ngã thiệt dài, tham sân si mũi hằng ngày chẳng lơi. Sát sanh hại vật giết người, tà dâm trộm cắp lời say rượu phiền. Dèm phá thiếu dệt đau điên, kêu căng tật đó lại thêm kiến tà. Khinh khí tam bảo người ta, lợn thầy cãi mẹ nghịch cha. Bất bình dần thân vào trong lời dân, tạo nhân kết quả gây thần quan gia. Nay dầu hồn có xuất ra, nghiệp nào bao nấy chịu qua cực hình. Nay tôi phát nguyện chí thành, trước ngôi tam bảo gieo bền lòng nay. Mở gan trái giả to bài, hết lòng sám hối hồn lại nhờ nương. Nguyện hồn dạy hết quan ương, từ đời kiếp trước không lượng đến nay. Hết
cơn mê tối dài ngay sần si cũng dứt nhớ lời dạy tiếng tình thanh ba nghiệp thuần nhiên nước cam lồ say sạch liền còn đâu ví dầu tội nghiệp chất đầu nguồn ân bệ ai thảm sầu cạn không ngưỡng tâm đức Phật bao dung tội mòn nghiệp hết thoát dầm khổ ba nguyện cầu từ phụ Di Đà đem lòng quảng đại đổ ma hồn lên hồn đà dứt hết nghiệp viên phát ra chánh niệm tính kiến vững vàng hồn quần giác tánh rõ ràng thấy Di Đà Phật hào quang rạng mình cầu hồn sắc tướng quang minh thấy Di Đà Phật tâm tình vui an nguyện hồn về cảnh lạc bạn thấy Di Đà Phật tòa giảng nói kinh hào quang Phật chiếu thân minh tài vàng rờ đánh nước lành thanh lương tâm linh mầu nhiễm tỏ tường mau nghe chân pháp dứt đường trần lao tòa sen rực rỡ trong ao đỏ vàng xanh trắng tung hào quang ra hồn ngồi chém chế xem qua Phật cùng Bồ Tát hằng hà nhóm đông hồn nghe pháp nhiễm tỏ lòng chứng vô sanh nhân chân tâm thường thiền chỉ trong giây phút thành viên tâm tam thần tư tri tâm thiên nhớ hoài sáu thông năm mắt hiện lai bao nhiêu công đức đủ đầy uyên khuyên hồn về cõi Phật ở yên cũng nên để bước độ duyên ta bà thần thân biên quá phân ra mười phương đổ hết người mà trầm luân sám cầu siêu đạo tràng nghi ngục khói hương mười phương chư Phật xót thương muôn ngàn Phật đại cao tột nghiêm trang chung con Phật tử hai hàng cầu siêu cầu cho giống giả nghiệp tiêu dứt điều quan bao đủ điều phước duyên cầu trên chưa Phật hiện tiền độ cho giống giả về miền lạc băng vì dầu dâm lâm nghiệp quan nhờ ơn chư Phật dứt đàn tử sanh vô thường chi phối thanh linh làm cho người thế hồn kinh Phật tà mong cầu đức Phật Di Đà phóng ra một ngọn chói loa hào quang trong khi tiếp dần rõ ràng dắt hồn ra khỏi sáu đường nghiệp nhân Quan Âm Bồ Tát hóa thân tay cầm nhàn liễu tay bưng thiên đài theo cùng thể chi các ngài thay đều tiết độ lên ngay sen vàng sẵn sàng bảo cái tràn phan có mùi hương lạ có đàn ngọc tây có trời đứng sẵn trên mây nghe rền thiên nhạc đi ngay một đường hồn về đến cõi tây phương thấy ao thất bảo giới hương ngũ phần lưu ly qua đất sáng ngần nước ao bắc đất xoay dần chảy quanh thất tâm có bãi lớp thành bãi hàng cây bao bãi dành lưới châu nào là ngân các kim lầu có chim nói pháp nhiễm màu dễ nghe nghe rồi tỏ đạo bồ đề bao nhiêu nghiệp chướng hồn mê hết liền
được sanh về cúng phẩm sen, nghiệp quan dứt sạch nhân viên sẵn tròn, Di Đà thương xót độ con. Con đã gặp mẹ chẳng còn lo chi, thất chân báo vật thiếu gì, dùng cơm hương tích mặt thì áo châu. An vui dạy thoát không sầu, không già không chết có đâu luân hồi, tánh xưa nay đã tỏ rồi. Gương xưa cũng đã hết rồi trần ô, tu hành chẳng đợi kiếp mô, bỏ tà theo chánh dứt đồ quỷ ma. Hồn về cực lạc liên hoa Phật, cùng Bồ Tát hằng hà quá đông. Hồn nghe Pháp nhiệm to lòng, ngộ luôn sau Pháp thần thông nhớ hoài. Lòng trong trí sáng ai ai, phước duyên công đức phép tài tự nhiên. Hồn về cực lạc ở yên sau, rồi trở lại qua duyên ta bà. Thần thông biến hóa hiện ra, mười phương cứu độ trẻ già vạn sanh. Nguyện hồn về cõi lạc thành, hoa sen chính phẩm nêu danh, tỏ tường trọn lành hướng canh Tây Phương. Tội tiêu nghiệp dứt kiết tường thanh lương, Di Đà giáo chủ Tây Phương đổ dòng hồn đắng lên đường lạc ban. Sám Phật cầu cúi đầu làm lễ Tây Phương, cha lành bung bể dẫn đường cho con. Một lòng gìn giữ vuông tròn, sân si nghiệp chương nay con nguyện chừa. Rèn lòng kinh kệ sớm trưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi trần. Ngưỡng cầu đức Phật thi ân, đôi thương đệ tử trong trần sớm lên, nay con cái giới dự bền. Nguyện về cực lạc làm nên độ người, tự đời vô thị mấy mười, bởi chừng mấy mũi lánh mười diệt nhân. Muôn trong đức Phật điểm đơn thọ truyền, để tự dứt cơn não phiền. Bền lòng tới chúng tùy thiên, cầu về cực lạc thánh liêm đời đời. Quyết lòng mỏi mệt chẳng rời, giữ gìn đạo đức việc đời bỏ đi. Quý sinh Phật tổ từ bi, dắt nhiều con trẻ liên trì thắng qua, bởi vì mấy mùi say ngoan. Quên trong chân tâm giàu ra luân hồi, quyết lòng học tập cao dồi. Nguyện làm nên đạo đền bội bốn ơn, dốc lòng niệm Phật chẳng sờn, về nơi tịnh độ chỉ đàn làm nên. Con nay tình nguyện tâm lên, cuối dẻo năm dốc giả bền thiết tha, ngưỡng cầu đức Phật Di Đà, dắt nhiều đệ tử vượt qua cõi trần. Tự dài khuya sớm ân cần, chướng dày thế giúp lánh lần đường xưa. Cho dầu nghiệp cũ dây dưa, nguyện con ra khỏi nắng mưa cõi đời, thể con nên Phật mới thôi. Cứu giận đọa lạc mới hồi tình, ban nguyện lên chinh phong sen vàng, đổ loài mọt mãi muôn ngàn thánh thơi. Như con gần có qua đời, nguyện cầu Phật tổ tới nơi tiếp về.
Ở trong ba cõi đám mây, lộn vào nhiều kiếp chớ hề thở than, hưởng trong đức Phật mở mang. Rơi thương đệ tử muôn ngàn xuống lên, nguyện về cực lạc vững bền. Liên qua phụ mẫu cõi trên thanh nhàn. Sám niệm Phật, một lòng giữ niệm Di Đà, hồng danh sao chữ thật là rất cao. Năng từ tâm vạn cần lao, người đời nên sớm hồi đầu mới hay. Khuyên ai xin chớ mây sai, tình tâm niệm Phật viết gì cũng an. Niệm Phật tội nghiệp tiêu tan, muôn tay ngàn quả không mang vào mình. Niệm Phật mở trí cao minh, bao nhiêu hồn chúng chẳng sinh vào lòng. Niệm Phật cứu đẳng tổ tông, khỏi nơi biển khổ thoát dòng sông mê. Niệm Phật thân tập đề huệ, một nhà sum họp chẳng hề ghét nhau. Niệm Phật khỏi khổ khỏi đau, bao nhiêu tật bệnh mau mau hết liền. Niệm Phật có phước có duyên, tấn tài tấn lợi bình yên cửa nhà. Niệm Phật trừ đắng tà ma, yêu tinh quỷ quay lánh xa ngàn tuần. Niệm Phật năng cử độc trùng, các loài ác thu quá hung làm hiền. Niệm Phật hết khùng hết điên, có gương trí huệ có đàng hoàng minh. Niệm Phật khỏi sự bất bình, sự người chẳng nhớ sự tình chẳng ưa. Niệm Phật cứu số lòng đông, có no cơm ấm máu thung dung mạng đời. Niệm Phật cảm động khắp nơi, ai ai cùng mến người người đều thương. Niệm Phật sanh giả hiền lương, từ bi thì có bao cường thì không. Niệm Phật trời cũng thương lòng, thường thường ủng hộ ta trong đêm ngày. Niệm Phật thần cũng kính vì thường hay trở niệm trong khi đứng ngồi. Niệm Phật lòng chẳng bồi hồi, như cây không gió nhánh chồi chẳng đúng. Niệm Phật khỏi sự hãi hùng, gian tà đạo tặc chẳng chung tới nhà. Niệm Phật giấc ngủ an hòa, chiêm bao không có niệm ta đều không. Niệm Phật quan trái trả tâm, nở tầm kiếp trước hết mong hết đòi. Niệm Phật tâm việc xong xuôi, dầu sanh dầu tử cùng vui tấm lòng. Niệm Phật hết sự đeo bồng, chẳng ham tài lợi bỏ dòng công danh. Niệm Phật huế nhiễm chẳng sanh, cây gương tâm tánh như dành trăng thu. Niệm Phật lòng có sở cầu, muốn tu thời đặng dễ đâu sai lầm. Niệm Phật quần đằng chân tâm, bao nhiêu nghiệp cảm tiêu trầm biển khơi. Niệm Phật chắc sống trọn đời, khỏi dòng nước lửa khỏi nơi hung tàn. Niệm Phật thân thể bình an, khỏi dương nách nạn chết quán trên đời. Niệm Phật bổ đức các nơi, phá tan địa ngục ra đời ma quân. Niệm Phật Phật phóng hào quang, các ông quá Phật ngồi ngang trên đầu. Niệm Phật Phật chẳng bỏ đâu, niệm đâu Phật đó phải cầu chi xa. Niệm Phật chắc Phật được ta, Tây Phương đã sẵn một
hoa bông sen. Niệm Phật phải niệm cho chuyên thì bông sen ngay mới liền tốt tươi. Niệm Phật niệm niệm không rời, tinh thần đã sớm vào chơi liên trì. Niệm Phật lơ lao ít chi, sen kia khô heo có mà tốt tươi. Niệm Phật cần phải kính thành, giữ cho thanh tịnh tâm mình lục căn. Niệm Phật như nước giới trăng, nước trong trăng tỏ, nước nhân trăng lờ. Niệm Phật có lắm quyền cơ, miệng đừng đem giả nghi ngờ là xong. Niệm Phật giữ một tấm lòng Di Đà quái đức minh mông biển trời. Đức Phật biến qua khắp nơi, thương người cứu giúp những người trầm luân. Chí tâm niệm Phật tinh cần, lầm chúng hậu nhật trọn phần giảng sanh. Sám đại từ mười phương cõi Phật hằng xa, pháp môn thứ nhất Di Đà lớn thay. Tam quay đức Phật cao dày hoa sen, chính phẩm độ nay phàm tình. Con tin có Phật gửi mình, một bài lĩnh giữ theo lành mà thôi. Phước lành bằng chút mãi trời, gắng làm cho trọn lòng tôi không rời. Nguyện đồng niệm Phật mỗi người, cầu cho cảm ứng theo thời hiện ra. Mạng duyên thấy Phật Di Đà Tây Phương, chói rạng sáng lòa mắt tôi. Kẻ nghe người thấy tiếc ngôi, rủ nhau tin tưởng lần hội tu theo. Có đường sanh tử các điều ý, như Phật giải dắt nhiều chúng sanh. Dứt lòng phiền não mê tịnh, không lường pháp nhiễm nguyện hành học tu. Thệ nguyện độ hết phàm phu, đều nên đạo Phật ngao vua độ đời. Lòng này chẳng dám lòng khơi hư, không mòn hết nguyện con hoài. Nguyện cho cây cỏ đá chay, bò bay mấy cửa các loài thung dung. Một là nguyện Phật thần thông chứng minh, để tự thành công lâu dài. Hay là nguyện lại Như Lai, cầu cho già trẻ gái trai làm lành. Ba là phát nguyện chí thành, cung dường tam bảo tử sanh cõi nàng. Bốn là nguyện giúp nghiệp quan, vượt qua biển khổ ở ba đường thoát qua. Năm là nguyện học thiền na bạn lành, nương cậy thầy tạ lánh xa. Sáu là nguyện Phật nói ra, xoay dần chân pháp khắp tòa đặng nghe. Bảy là nguyện Phật chở che, ở lâu dài bao người nghe tỏ lòng. Tám là nguyện bạn ở chung, những lời Phật dạy học cùng với nhau. Chính là Nam Mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam Mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam Mô Sám Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Từ xa bỗng có luồng gió nhẹ, nghe toàn thân mát mẻ vô cùng. Tự thấy mình mở quát hung trung, liền có vị Pháp Long bước đến.
không vắng lặng không hương không nến, chỉ lấy lòng tiếp kiên với lòng. Dùng nhiệt tâm thay nén hương nồng, đem thành ý thế chung nước là. Lòng vui vẻ bút không thể tả, rồi cùng nhau hỷ hạ tách chân. Trong khắc kỳ đến chúng kim sơn, cúi đầu trước thế tôn bái tà. Nhờ ân đức từ bi hỷ xả, giải pháp màu cảm hóa chúng sanh. Bớt khổ sầu thế giới cạnh tranh, cho thiên hạ thái bình an lạc. Phật như đã rõ lòng khao khát, liền nói cho bi pháp diệu quyền. Rằng hôm nay vì mở phước điền, mới gọi khách hữu duyên lại đau. Chúng sanh dần sống trong mộng ảo, kiếp người đời như thảo thượng sương. Sự nhân từ ít kẻ chủ trương, việc báo ác nhiều phương cổ dò. Mạng đã ngắn càng làm thêm nhỏ, sự mê lầm còn có chi hơn. Người đã không còn bị nghiệp dương, rất thương kẻ đang cơn liễu điều. Cái chết vốn là nơi kết liều, cách trần gian chung chịu như nhau. Sinh ra thì có tử theo sau, không thể trốn nơi nào cho khỏi. Sanh tử bởi nơi tiền nghiệp gọi, người còn gây còn phải trả đền. Giống đã gieo người dẫu có quên, đúng ngày tháng mọc lên nhất định. Trước không chịu để lầm lo tính, sao muốn ngăn dừng cũng không xong. Nghiệp đến rồi dầu bậc tiên ông, cũng phải chịu chứ không tránh khỏi. Như lời Phật đã vừa mới nói, giống đã gieo không gọi cùng lên. Nghiệp tạo rồi tuy đã bỏ quên, đúng giờ khắc tự nhiên nó đến. Nghiệp lực mạnh rất vô bờ bến, ngàn muôn năm cũng chẳng mất đâu. Giống nghiệp càng châm gốc rễ sâu, càng nảy nở dài lâu khó nhổ. Nghiệp càng lắm càng nhiều đau khổ, dai cho nhiều phải trả lời nhiều. Nở hồng cần chẳng lúc nào tiêu, vậy oan trai cứ đeo buộc mày. Năm tháng vẫn dích trong khổ hải, kiếp đời lăn lộn mãi sông mây. Đường Tây Phương bật lối trở về, nẻo địa ngục giàu ra mòn gót. Chịu hành phạt đã không còn sót, cửa luân hồi chưa vượt khỏi qua. Nghiệp
chẳng còn đành phải sanh ra, mang lấy kiếp gọi là sanh vật. Lo thân sống nào ăn ở mặc, nào lợi danh nào vật dục tình. Rồi sanh lòng bảo thủ lấy mình, việc chi cũng muốn trên hơn cả. Tánh ích kỷ sanh ra nhân ngã, khiến cho người nổi giả cạnh tranh. Thấy ai hơn có ý ghét ganh, thấy ai kém sanh tình hung hiếp. Hổ tham chẳng bao giờ phủ liếp, tâm tham danh tham sắc tham tài. Ba điều tham thiên hạ đáng sai, đa số khách trần ai đều bị. Nếu chẳng dứt được lòng ích kỷ, thì chứng tham khó trị cho lành. Hễ tham danh thì khổ vì danh, chữ danh nó gần bên tài sắc. Danh có được sắc tài liền bắt, tài được rồi danh sắc nó theo. Sắc có thì danh lợi nó đeo, danh tài sắc ba đều dính liêu. Dướng một cái cả ba cái níu, ngã bên nào cũng chịu khổ sầu. Vượt ra ngoài có mấy ai đâu, rơi vào đó biết bao nhiêu kẻ. Đạo cốt nhục nở đành chia rẽ, tình đồng bào sâu xé nát tan. Cũng vì danh vì sắc vì vàng, làm cho kẻ tham gian tôi mắt. Mê danh lợi lắm người phản tặc, đâm sắc tài nhiều bậc dông ân. Biết bao điều thảm sát bất nhân, vì tài hoặc vì danh vì sắc. Nếu chuyện lớn nước nhà sanh giặc, còn nhỏ thì thù ghét chóm riêng. Khắp quan cầu thiên hạ đau điên, vì tài sắc vì danh lợi cả. Tánh ích kỷ với lòng nhân ngã, mưu lợi danh mưu cả sắc tài. Người giết người chẳng biết gom tay, bạn phản bạn quên ngày hậu nhật. Trai bất nghĩa gái không hạnh đức, chồng bát tình vợ thất tiết trinh. Trò phản thầy tớ hại chủ mình, cũng vì sắc tài danh phần lớn. Mình sung sướng mặt người đau đớn, thấy của ai cũng muốn lâm le. Lời nói lành chẳng để tai nghe, thấy việc phải không hề bắt chước. Vì ích kỷ chẳng vui làm phước, vì ngã nhân muốn được phần mình. Tao muốn ngàn tội ác tại đình, cũng vì lợi vì danh vì sắc. Người đối xử với người khe khách, người nhận tâm lừa gạt lẫn nhau. Chẳng phải vì ích kỷ hay sao, quyền lợi đụng chạm nhau do đó. Muốn danh vọng muốn nên giàu có, muốn cao sang vợ đẹp con xinh.
muốn cho ai cũng phải phục mình, muốn mình sống mặc tình ai chết. Càng muốn mãi muốn hoài không hết, các việc do lòng ích kỷ sanh. Giữa loại người đủ mặt cạnh tranh, vì muốn lợi cho mình làm trước. Mình muốn được thì người muốn được, mới gây ra các cuộc đấu tranh. Kẻ được thì đủ cách giữ canh, người bị mất cố tình lấy lại. Kẻ nay thắng kế mai lại bại, người bại nay nhưng lại thắng mai. Thua trần thắng được cũng cày mài, xét cho kỹ có ai sung sướng. Chỉ tạo lấy thêm nhiều nghiệp chướng, làm cho đời khổ lớn thêm ra. Danh lợi mua bằng cách thù hềm, thà không có còn êm hơn có. Vì sự sống diệt kia cũng mó, ấy lầm to nào có công quan. Lợi cho mình mà hại nhân gian, cái lợi ấy chỉ làm tuyết lộ. Nghĩ đến chuyện đấu tranh lưỡng hồ, tất không vui làm khổ cho ai. Nếu để lầm nghĩ đến ngày mai, sẽ không thể nhúng tay việc ác. Luật nhân quả thẳng tay trừng phạt, vô luận ai tạo tác bất lương. Muốn thì làm chẳng chịu suy lượng, dễ đưa tới con đường tối lồi. Biển sâu rất lúng công bơi lồi, tội ác lắm khó nổi gỡ ra. Vui nhất thời để khổ lâu xa, sự vui ấy chỉ là thuốc độc. Chúng sanh biết bao điều thảm khốc, vì ham vui trong chốc lát sanh. Cần nghĩ suy rồi sẽ thi hành, tranh bá lợi mồi danh câu nhừ. Hành thiện sự hay là ác sự, là nguyên nhân vui khổ trong đời. Mặc dù là một việc nói chơi, cũng ảnh hưởng cho người sâu sắc. Việc thường bữa nhớ nên dè dặt, nói hay làm cân nhắc cho minh. Đừng để cho thị dục lừa mình, cùng tranh thư cảm tình vũ dỗ. Thấy vui phải nhớ ngay việc khổ, biết thương thân phải độ lấy thân. Đem lời danh cung phụng xác trần, chỉ là việc nuôi ông tay áo. Danh mà chẳng danh là chánh đạo, lợi mà không lợi hao mới chân. Xác phàm phu mà giả thánh nhân, ở trong tục nhưng lòng tại ngoài. Thanh ác lấy lòng từ đổi lại, tình yêu riêng đem cái yêu chung. Tha đói nghèo việc quy bất tùng, cam rất lạnh chớ không lừa đau. Không những đối người nhà ngay thảo, đối với ai cũng hảo tấm lòng. Người lạ quen đều xử chi công, biết tha thứ hơn lòng cố chấp.
các việc ngay chú tâm rèn tập, lợi danh đâu dẫn dắt đường tàn. Đừng quên rằng giúp đỡ người ta, tức là việc giúp cho mình đây, của người khác mà mình cướp lấy. Chính là mình phá hoại của mình, sách có câu trời rộng tinh tinh, mà chẳng lọt mái lòng ca nhớ. Tương ích kỷ ruộng vườn rộng mở, có ngờ đâu thêm nở lâu đời. Bữa nay cười để chịu khóc mới, đa số kẻ sống đời như thế, tham danh lợi lỗi lầm bất kể. Mê sắc tài tội lễ chẳng màng, ấy phần đông của kẻ thế gian, chịu thống khổ nguyên nhân gì đó. Thân tứ đại cuối cùng phải bỏ, tạo tác chia việc khổ dạo mình, sương nhất thời đi khổ hẳn nghìn. Là việc của chúng sanh thường tạo, nuôi thân sống bằng vô nhân đạo. Thân sống kia trên giáo trên gươm, đâu an toàn đâu được quý thơm, mà lắm kẻ to mồm khoe sắc. Đời đã thấy sớm còn tôi mất, càng bất lương càng chuốc quả sầu. Tưởng rằng thừa nước đục thả câu, chẳng dè có kẻ sao đến thợp. Thay nước chứ tưởng là dễ hớp, lợi nằm ngay trước mắt khó ăn. Lòng dục nên tìm cách cản ngăn, chớ ham việc lợi danh mang quà. Bụng khi đói ngậm mồi khó nhà, nghèo gấp tiền chẳng mó dễ chi. Cá mắt câu cũng bởi thế ni, người phạm tội cũng vì lẽ ấy. Khi thèm khát nhịn đi ít thấy, lúc say mê dừng lại mấy ai. Phần đông theo sở dục hằng ngày, muôn chi cứ làm ngay chẳng xét. Biết chung ghét vẫn làm cho ghét, không cần ngày mai mốt ra sao. Để cho lòng tham dục túng thao, hiện thời có biết bao nhiêu kẻ, có vợ chinh muốn thêm hầu lè. Được tình nhân muốn bẻ thêm duyên, thấy lòng người không lúc nào yên. Sự ham muốn lưu truyền như vườn, chữ tài sắc lòng thường mơ tường. Việc lợi danh mở miệng nói luôn, nở hồng trần chẳng lúc nào xuống. Tâm trí mãi điên cuồng danh lời, xong tội nọ tội kia liền tới. Hết tù này cái đổi lao kia, tự khóa thân rồi tự liền chìa. Cứ như thế kéo lê kiếp sống, đời này chẳng làm nên trò trong. Kể đời sau cũng hỏng hư luôn, đã trải qua số kiếp dư muôn. Nào khắc giống giả tràn xe cát, tưởng là giấu được điều tội ác, đâu ngờ gây nên kiếp trầm luân.
lo thân mà cháy lại hại thân, chỉ một khổ làm thêm mười khổ. Bị mọi cảnh trần gian cam dỗ, làm mê tâm của kẻ tham gian. Gần xuống mồ lòng vẫn còn ham, đeo danh lời như sam khó gờ. Cũng vì thế mà không hết nợ, vừa chết xong liền trở lên ngay. Dạy đâu thì trả đó không sai, kể sau hết hình hài quá bao. Vui hoặc khổ đều do nghiệp tạo, giàu hay nghèo chớ bảo không căng. Hễ trồng tre thì có lên măng, làm ác tất phải mang quả ác. Chớ coi nhẹ nhưng đều tội ác, phải quan tâm đến các hành vi. Vì rằng trong hành động chi, chung cuộc sẽ hồi quy lại hết. Việc chi dẫu lắm lòng mê mệt, cũng cần nên nhiều ít xét suy. Tránh đừng cho tai họa hồi quy, ấy là việc thường khi tác dụng. Phải rõ rệt chớ nên ấp úng, dù việc chi chạm đụng bất ngờ. Người thường hay vì tánh u ơ, bị ngoại cảnh làm cho xa ngà. Tạo công nghiệp tức mang cộng hòa, sự đồng tâm chớ khá coi thường. Chỉ gật đầu cũng đủ tai ương, đâu đợi đứng chủ trương mới tồi. Lấy đạo lý ra làm nguồn cội, để đo lường việc lỗi hay không. Bất luận là kẻ dốt hay thông, khi nhắm mắt cũng đồng thấy tôi. Không lấy đạo để làm đường lối, rất khó lòng biển nổi giả chân. Sai mê rồi dù bậc thánh nhân, cũng lâm tâm tôi không hơn phàm tục. Chẳng lấy chỉ gạn trong lòng đục, đâu bằng người thất học biết suy. Khi tai nghe mắt thấy những gì, chớ tin bương phải tria thiện ác. Chỉ một phút để cho say lạc, suốt cả đời chưa chắc hối xong. Mắt với tay là cửa của lòng, viết tài sắc lợi danh theo đó. Tâm sao động thường do mắt ngó, chi lung lai thường ở tai nghe. Các việc đời lui tới giảng ve, khiến tâm trí người ta siêu ngà. Chưa cầm trách được trong lòng già, cửa mắt tai chớ kha hở hình. Coi như là có kẻ trộm rình, trong nhà phải thức canh nghiêm nhặt. Nếu sơ ý bị phường đáo tặc lẻn vào trong vết sạch của tiền, mất của tiền chỉ bị trưng chuyên. Mất thiện tánh đảo điên đời kiếp, bị lầm lạc rơi vào ác nghiệp. Còn việc chi khủng khiếp ai bằng, bối ly loạn càng lắm khó khăn. Sự tội lỗi đón ngăn đầy ngò,
nào quyền thế rủ rèn to nhỏ, nào công danh cám dỗ đó đây. Chỉ dạy cho lời phải ít ai, đốc xuôi việc quấy thì lắm kè. Nói đạo đức nhiều người bác bẻ, làm hung sùng lắm kẻ chạy theo. Chốn thiền môn thường thấy dẫn teo, nơi tửu lạc thì bèo thiên hà. Khỏi sắc thì bị tài số ngã, khỏi tài thì sắc ghé lối đi. Giữa chợ đời không thiếu món gì, khách trần ít kẻ đi qua lọt. Rồi lần chết vì là hảo ngọt, người lũy thân vì thích sắc tài. Lúc nguy nàng trong sạch mấy ai, thừa sự biến dở tay nhiều kẻ. Đời có biết bao người cấy què, dùng đủ phương hiếp kẻ yếu hèn. Tham của tiền đổi giá bạc đen, hiện lan khắp ở trên dương thế. Càng vất vả đời càng kinh tế, đau càng suy người tế càng nhiều. Vì lợi quyền dân nhuộm máu điều, tranh địa vị nước nghèo sơ xác. Thành công được là nhờ hợp tác, thất bại do phụ bạc dân tâm. Quá tham thì không khỏi bị thâm, đừng tưởng một mình ăn trọn gói. Người dù có tài lương lẻo giỏi, cũng không sao chạy khỏi lưới trời. Có thể mình giấu được người đời, nhưng mình chẳng giấu nơi mình được. Một mình biết đủ làm tối phước, khỏi cần người biết được hay không. Ớt nhai thì mình bị cay nồng, người khác biết hay không cũng vậy. Nhân quả cũng giống như chuyện ấy, thưởng phạt không sai chạy tí nào. Trả nhãn tiền hay trả mai sau, đến chậm hoặc đến mau không mất. Loạn đời chẳng bao giờ loạn luật, chớ thừa cơ làm việc ác gian. Lợi bất minh lợi ấy màu tàn, danh phi nghĩa danh không lâu lắc. Việc đã thấy làng khang trước mắt, sự sách còn ghi chép giấy đầy, có từ xưa không phải mới đây. Kẻ làm mát chẳng chạy thì kiếp, nghiệp đến sắc tài không thể tiếp. Hòa lại danh lợi hết phò trì, tao cho nhiều đến phúc lâm nguy, chỉ có một mình đi gánh chiều. Thế mà chẳng mấy người xét hiểu, nghiệp bất lành cứ triệu mãi ra, khiến cuộc đời không dứt quan gia, làm cho kiếp thêm ra tội bao. Bị các việc hỏng trần lừa đảo, biết mà không chịu thâu lui ra, trái lại còn thêm việc mê xa. Ngày mai một người ta bất kể, sức danh lợi cuốn lôi như thế. Ma sắc tài vũ dỗ giường ni, kẻ lòng còn lắm việc mê si, lại càng khó thoát ly cho khỏi.
mê thì lầm dù là hốc giỏi, nhiễm thì hư chớ có nói tài cao, gặp việc không để trí xen vào. Đường tội lỗi thế nào cũng dấp, do hoàn cảnh hoặc do giai cấp tạo lỗi lầm nhiều cách khác nhau. Nhưng cũng là một thứ trần lao, đều bị khổ như nhau tất cả. Người giống nhau ở lòng nhân ngã, người giống nhau ở giả vị tư. Lo bảo tồn thể chất quyền hư, đem hết cả tâm tư tranh đấu. Vì nhân ngã lỗi lầm tạo cấu, vì vị tư nhơ xấu gây nên, gieo càng mọc đầy lên. Nợ thế cứ phải đền trả mày, báo thân lại thân không tồn tại. Chỉ mang đời chết dãi sống mê, nhìn kỹ ra là thứ trò hề, mọi hình thức đều là giả dối. Chừng biết được đi xa quá đồi, không quyết tâm khó nổi quẩy về. Dùng dây lên đánh phá giấc mê, để thưởng thức Bồ Đề thật cảnh, tìm cho thấy được nơi bổn tánh. Tìm lộn về được cảnh chân như, tìm cho ra thân bất hoại hư, đó là việc của người tinh ngộ. Nếu không tách khỏi dòng mê lộ, chẳng bao giờ được chỗ an nhiên. Đó là điều chư Phật thường khuyên, khắp sanh chúng ở miền hạ giới. Nay gọi khách hữu duyên bước tới, cũng để mà nhắc lại chuyện xưa. Hầu tùy nghi giáo độ cho vừa, giúp sanh chúng khỏi cơ thống khổ. Ma tài sắc mặt dầu cám dỗ, mồi lợi danh dầu có nhữ câu. Nhờ thấm nhuận chân lý cao sâu, không bị chúng lừa vào lưới nghiệp. Nếu chậm trễ gặp nhiều khủng khiếp, nào bệnh nào già chết bao giây. Làm tinh thần bôi rối cuốn quay, khó tìm lối vượt ngoài sáu lầu. Chúng sanh cũng nên mau tỉnh ngộ, sớm thoát ra khỏi cảnh mê sầu. Chịu luân cầm cũng đã quá lâu, đâu còn thiếu mà hầu liên tiếc. Mê danh lợi bị danh lợi giết, ngây mên sắc tài bị diệt mãn căn, không giúp cho mình được siêu thăng. Sao điều ấy chúng sanh không xét, từ bi thấy lòng như lửa thét. Giảng dạy cho người biết cội nguồn, để trị cho hết chứng mê cuồng. Hầu cứu vớt linh hồn thoát khổ, nước đã ngập lần lần đến cổ. Gặp thuyền không chịu vớ là nguy, lòng con đầy những sự mê si. Nghe lời Phật không quy là khổ, không hữu duyên lời lành khó ngộ. Ngộ được là vì có duyên xưa, nếu quyết tu theo chẳng cù cưa, nhất định sẽ đến bờ giải thoát. Nếu trì quẩn lòng không định đoạt, ngày trôi qua đến hết số căn, tất sẽ không thể kịp
ăn năn ấy là một việc làm đáng tiếc, hãy có sanh tức là có diệt. Từ ngàn xưa đã biết rõ rồi, tại sao còn để tánh lôi thôi, không gấp rút tìm nơi bất diệt. Danh lợi chẳng dài lâu chớ tiếc, sắc tài không chân thiệt đừng mê. Quyết tìm phương cực lạc trở về, vũ sạch cả việc mây trần tục. Mưa nắng biết tìm nơi lánh đục, đường tử sanh phải cút khỏi đi. Biết mà còn ngồi đó chịu lì, thật là quá mê si đến đồi. Thân dơ dây biết lo tắm rồi, lòng bận nhớ thì phải bỏ đi. Việc xấu xa còn tiếc làm gì, chúng sanh cũng cần khi hiểu đến. Giấc dù đã có nhiều cảnh khến, cô dũa bào cũng bén trơn ra. Mặc dù người phạm tội thầm đa, biết cải hối thì là hết được. Chẳng làm việc gian hùng báo ngược, cũng vẫn nuôi sống được như thường. Tại sao làm những việc bất lương, cho chung ghét cho vương tội khổ, sống trong cảnh thân yêu ủng hộ. Hơn sống trong tật đô thủ hèm, ba tánh cần sống cách thuận êm, đấu sanh chuyện đạo điên rối râm. Danh lợi dữ hay lành hãy gầm, sắc tài nên hay chẳng khá suy. Lựa con đường chân chánh mà đi, đó là những hành vi thường nhật. Cách ăn ở phải theo chừng mực, mọi nói năng liệu sức nhắc cân. Tránh những điều ích kỷ tổn nhân, đó là việc đang cần tiến mạnh. Sự hòa hảo vàng mười khó sánh, việc nghĩa nhân bạc nén không bì. Gặp phải hồi nước loạn dân nguy, các việc ấy cần thi nhau lập. Thuyền bè hữu dụng khi lục ngập, đạo nghĩa cần thiết lúc ly loạn. Kẻ hữu quyền đừng có ngó ngang, nên lấy đó trấn an dân chung. Đời gấp phải những hồi kinh khủng, chớ thừa cơ lợi dụng nọ kia. Hãy mở lòng cơm áo sớt chia, tâm hồn ấy chợ quê nên có. Kẻ mắc nạn mình ngồi đây ngò, mình lắm tay người có giúp đâu. Khá để lòng xét rõ càng sâu, lo tương trợ lẫn nhau lúc khổ. Thấy dục nát thì lo giải dỗ, thấy nghèo nàn thì đỡ nâng cho. Phúc lợi cho nhân loại biết lo, vàng bạc khó đem so tình ấy, đã là người biết phân phải quy. Khá chọn đường nhân ấy mà đi, lợi danh mà bất nghĩa ham chi, vì nó chỉ là nguy giới tội. Được thỏa mãn chỉ là một đồi, nhưng sao rồi chịu hôi suốt đời. Có phải là bị lỗ hơn lời, người ha chẳng lửa nơi dinh diều. Thiếu tiền bạc còn nhiều cách liệu, thiếu nhân tình khó níu vào đâu.
Ba tánh cần lấy nghĩa làm đầu, khi hữu sự khỏi âu đơn độc. Dù không phải là cùng thân tộc, ở biết điều sẽ được người ưa, gặp những khi ương yêu nắng mưa, không gọi cũng có người đến giúp. Đời có mắt xem mình từ chút, trong người khen còn đúc người chê. Miệng thế gian phê phán khắc khe, cách ăn ở nên dè dặt đến. Ở lương thiện tự nhiên người mến, khỏi phải cần rủ quên ép này. Việc làm lành đâu lửa có tài, mà bất cứ là ai cũng được. Giàu nghèo vẫn làm nên việc phước, lượng khác nhau nhưng giá bằng nhau. Nghèo một xu giàu đáng mười hào, vật tuy ít tâm nào phải ít. Xưa có kẻ thì chăng cũ rích, được trở nên công đức vô biên. Phật cho mời đến trước Phật tiền, vừa điểm đảo vừa khen vô tầng. Chỉ có một mình chẳng để bằng, những vui lòng đem cúng chư tăng. Giá trị châu ngọc có sánh bằng, ít người được từ tâm như thế. Chúng sanh lấy đó làm tỷ lệ, trong nhà tu đến kẻ ngoài đời. Khi muốn đem thi của thi lời, phải thành thật từ nơi tâm nào. Giúp đỡ cho người do lòng thào, chớ không do lòng háo lợi danh. Và cũng không mong biết ơn mình, lòng thảo ấy giống tình của Phật. Cho thấy mất nhưng không có mất, giữ tưởng còn nhưng thật không còn. Của tuy mòn phước đức chẳng mòn, sự còn mất do lòng chọn lừa. Việc sâu tốt tự mình sửa chữa, phước đức là cái cửa giải oan. Nở hồng trần muốn được rành rang, người nên sớm mở toan cửa ấy. Phải lo tin trước khi sống dậy, nổi gió rồi quát cậy sao xong. Biết rằng khi chết nắm tay không, chớ tạo nghiệp ác trong lẽ xong. Tạo nghiệp ác dù dày hay mong, cũng phải đền chẳng trốn khỏi đâu. Nghiệp mong thì bị nhẹ thắm sầu, nghiệp dày phải chịu đau khổ nặng. Chúng sanh nhớ thật tâm tranh hằng, đừng kinh thường lầm lẫn nhỏ nhen. Tập cho lòng sợ lỗi được quen, lần lượt sẽ trở nên toàn thiện. Thuốc thường hút lâu thành ra nghiện, tội hay làm sẽ biến thói quen. Việc nhân từ lòng cố đua chen, tánh hung ác đâu len vào được. Suốt đời vẫn lo làm việc phước, một lòng nguyện giải thoát hồng trần. Tất không còn bị nghiệp chuyển luân, đời sau hết
chịu cơn sanh tử. Còn sống chết vì còn nghiệp dữ, hết luân hồi vì đã trọn lành. Cõi ta bà tất cả chúng sanh, chớ để giả mong manh việc ác. Một lần lọt vào đường sông thác, dễ bị đời dẫn dắt trăm lần. Há không lo dừng lại bước chân, cho khỏi kiếp trầm luân khổ hài. Rừng mê rất có nhiều cảm bày, không chạy ra tất phải mang vào. Khi bị rồi khó nổi bông đào, thân ấy sẽ ra sao thử nghỉ. Tuôn đời rất có nhiều dối mì, nhiều muốn ham, nhiều bị gạt lừa. Bà lợi danh chớ có mến ưa, sự tài sắc đừng mơ mộng đến. Tranh khỏi các việc đời dù quên, mới mong ra khỏi bến mê tân. Nếu còn chịu thị dục nơi thân, thì còn bị nhiều cơn chìm nổi. Còn mê tất nhiên còn tâm tối, ráng làm cho hết thoái sai mê. Cõi siêu sanh thấy lối trở về, được khoái lạc còn chi sanh kiệt. Còn mê tức là còn táo nghiệp, nghiệp còn thì còn kiếp luân hồi. Mê là nguồn gốc tạo ra đời. Khi đời hết vì người mê hết, bởi mê thấy vật kia cũng mất. Thân chết nhưng không chết nghiệp mê, mê đâu thì sanh đó không xê. Luân hồi bởi tại mê mà có. Điều ấy chúng sanh nên nhớ rõ, bưng gốc mê cho nó hết sanh. Tất không còn bị nghiệp quảnh hành, chừng đó mới trở thành tự tài. Lầm lạc biết quẩy đầu trở lại, cố đi dầu xa mây cũng gần. Đem phàm thân đổi lấy Phật thân, giảng sự ở tinh thần cương quyết. Lo liệu trước khi đời tận diệt, gần lắm chung hôi tiếc đã rồi. Việc đáng thôi phải nhất quyết thôi, thì mới trở thành người siêu thoát. Cõi thế gian là nơi tội ác, kém thiện tâm khó vượt cho qua. Có tinh thần như Phật Thích Ca, mới có thể lìa xa tục lụy. Muốn thành Phật mà không đại chí, có thắng qua lũ quỷ trong đời. Đứa này kêu cái đứa nó mời, đã làm biết bao người xa ngà. Kẻ dục vọng còn nằm trong già, chưa hoàn toàn phóng xả khỏi tâm. Mặc dù là ngồi giữa thiền lâm, chưa chắc khỏi đời làm cho hoài. Tâm trần tục không còn mốt mài, dù ở nơi đường cái chợ đông, cũng như ngồi ở chốn vắng không, vẫn giữ được cõi lòng thanh tịnh.
Phật tâm định lúc nào cũng định, trước Phật như trước cảnh người đời. Vẫn bình tâm chẳng sự đổi dời, người tu phải sống nơi định ấy. Định không có huệ không thể thấy, huệ không thì khó giải nghiệp mê. Muốn định thì phải tỉnh mọi bề, tâm thật tỉnh là kề định huệ. Định huệ vốn hoàn toàn liên hệ, như đèn dầu không thể tách đôi. Định được rồi thì huệ đến nơi, huệ có bởi định rồi mới có. Định huệ đủ tâm thần sáng tỏ, như giấc mê được mở mắt ra. Cảnh mộng và cảnh thật khác xa, mê thấy khác tỉnh ra thấy khác. Chưa định huệ như mù đi lạc, định huệ như sáng mắt đúng đường. Kẻ hoàn toàn không biết hướng phương, người thật rất thông đường đi tới. Không biết hướng thành ra bối rối, hiểu rảnh đường nên mới thông dung. Không thấy nên dấp ngã lung tung, được thấy rõ thì không đụng chạm. Bởi không thấy mới gây khổ thầm, nhờ thấy nên chẳng bám nở đời. Thật khác nhau một vực một trời, người tu phải đặt nơi định huệ. Thành lòng phát những lời đại thệ, thệ độ vô số kể chúng sanh. Thể trừ xong phiền não nơi mình, thể học hết pháp lành của Phật. Thể thành Phật cao siêu tột bậc, ngày đêm luôn gắng sức tu hành. Những lời thề ấy phải đạt thành, dù phải chịu muôn nghìn đau khổ. Không thành được tự mình khó độ, thì còn mong cứu khổ được ai. Tập cho mình bơi lội thật hay, mới có thể vớt người chìm đắm. Ngày đêm phải tự mình suy gầm, ngăn gió trần cho lặng sóng tâm. Sống tâm còn thấy lạc lầm, trời tròn lại thấy nhăn xẻo sò. Sống thì đục vật không lộ rõ, lặng thì trong chiếu tỏ thiên hình. Sớm làm cho tâm được thanh bình, là sớm được đạt thành trí huệ. Trí huệ có tất xong đại thề, không sợ làm cho kẻ khác lầm. Chẳng khác nào đi khoảng tối tâm, trong tay có sẵn cầm ngọn đuốc. Sẽ giúp cho kẻ an tâm được, mà chính mình cũng bước vững vàng. Đuốc làm cho người thấy rõ ràng, trí huệ giúp người tan mê mùi. Được có của nhờ lo cắm cùi, đắc đạo màu nhờ gối trần tâm. Quyết tu hành tất đạt quyền thâm, chớ ngờ Phật xa xăm khó gặp. Nếu chịu khó ngày đêm tu tập,
sớm muộn gì cũng đắc đạo màu, vạn sự do chi quyết làm đầu. Chi đã quyết thế nào cũng được, đừng hèn yêu trước điều trái ngược. Chớ rụt rè trong cuộc gian nguy, phải kiên trinh phải đủ gan lì, thắng chướng ngại thắng khi thử thách. Dẹp ích kỷ, dẹp lòng kiêu cách, dẹp tham lam, dẹp nết dâm ô, dẹp gian phi, dẹp tánh phàm hồ, thôi ganh ghét cũng lo dẹp quét. Dẹp chửi mắng, dẹp lời lau khuyết, dẹp theo thùa, dẹp hết ác ngôn. Dẹp gắt gai, dẹp tánh tự